Fuck it. Ay, yeah, yeah. Ôi dồi ôi, Trinh là gì mà là Trinh ai chấm. Anh chỉ biết là ba mẹ tự hào xây cái nhà thật to một mình 2 tấm. Ôi dồi ôi, cứ lên mạng phán xét tưởng là mình oai lắm. Nhìn vào sự nghiệp anh thêm chảy nước miếng giống mang biến thái nó đang tin ai tắm. Mua bao nhiêu căn nhà, đếm được năm bao nhiêu show, đếm được bao nhiêu bài hit, đếm được bao nhiêu sông bang, đếm được mua bao nhiêu căn nhà, đếm được năm bao nhiêu show, đếm được bao nhiêu là cúp, đếm được có bao nhiêu fan, không đếm được. Lần đầu tiên mà nhạc anh được hit, tụi nó nói là cho anh may mắn, rồi anh hit thêm